Xin chào các bạn, hôm nay sẽ giới thiệu với các bạn về chổi than sử dụng cho máy đục 28 mm của Hitachi Nhật Bản. Máy đục bê tông H9M kìa. Máy đục sử dụng mũi đục 28,5 mm, mũi đục bột giác. Và đây là hộp ngoài của cái bộ chổi than đó, và một bộ chổi than sử dụng cho máy đục H9M là mã là 999044. Và đây là sẽ có logo của nó, trên đây sẽ 10 set, trên đây sẽ có 10 bộ. Và sau đây là cái tem, trên tem sẽ có mã của chổi than, bạn để có thể check được cái nơi xuất xứ của nó, và Hitachi là logo của nó, và nó được sản xuất tại Việt Nam. Và đây là cái 10 bộ chổi than của chúng ta, mình sẽ lấy một bộ để cho bạn xem. Trên bộ này nó sẽ cũng như cái bộ mà lớn của tôi nhỏ thôi, nó sẽ có mã của nó 999044, logo Hitachi, một set, made in Việt Nam. Và giờ mình sẽ mở cho các bạn xem. Đây là cái bộ chổi than của máy đục bê tông 28,5 mm H9M. Và mã trên cái chổi than này sẽ có hai cái số 44, đây là hai cái số đuôi của cái mã của nó. Mã của chổi than là 099904, nên sẽ hai số đuôi là 44 lên chổi than để giúp chúng ta là tránh mua được hàng giả, hàng nhái. Bạn xem thiết kế rất là đẹp nè, than rất là chất, nguyên chất luôn, mình cần đụng vào cái là đen tay rồi. Thì những cái dòng chổi than Trung Quốc thì đa phần là khoảng 20-30% là than nguyên chất, còn bao nhiêu là tạp chất hết. Và nếu các bạn sử dụng những cái chổi than của Trung Quốc á, thì sẽ làm cái máy chúng ta cháy ổ gốc, cháy rotor stator, thì lúc đó thì các bạn sẽ bị hư một cái máy với cái giá trị rất là cao. Thì mình khuyên bạn là chúng ta có thể đầu tư vào một bộ chổi than hơi đắt một tí, nhưng mà sẽ giúp cái máy chúng ta là hoạt động để tuổi thọ cao hơn và tránh được những rủi ro mà khi sử dụng. Mình cảm ơn các bạn đã xem video. Mình làm video này để giúp các bạn mua được những cái dòng chổi than và những cái dòng keo phụ kiện chính hãng, giúp các bạn tránh mua được hàng giả, hàng nhái trên thị trường này. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thấy subscribe bên dưới. Xin chào các bạn.